COVID-19 hôm nay, ca ra viện vượt bệnh nhân mắc mới, số ca tử vong giảm. Ngày 27 tháng 9, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 9.362 ca mắc mới COVID-19, hơn 10.000 bệnh nhân ra viện. Các ca tử vong trên cả nước cũng đang giảm xuống, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh. Tính từ 17 giờ ngày 26 tháng 9 đến 17 giờ ngày 27 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.362 ca nhiễm mới. Trong đó 20 ca nhập cảnh và 9.342 ca ghi nhận trong nước, giảm 669 ca so với ngày trước đó tại 36 tỉnh, thành phố. Có 4.453 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 4.134, Bình Dương, 3.793, Đồng Nai, 616, Long An, 190, An Giang, 131, Tây Ninh, 80, Kiên Giang, 73, Tiền Giang, 58, Cần Thơ, 56, Hà Nam, 54, Bình Thuận, 32, Khánh Hòa, 26, Bình Định, 21, Quảng Bình, 15, Đồng Tháp, 14, Phú Yên, 11, Ninh Thuận, 9, Kon Tum, 5, Cà Mau, 4, Bắc Giang, 4, Bà Rịa, Vũng Tàu, 4, Nghệ An, 3, Quảng Ngãi, 3, Quảng Trị, 3, Vĩnh Long, 3, Quảng Nam, 3, Đắk Nông, 3, Trà Vinh, 2, Gia Lai, 2, Bến Tre, 2, Quảng Ninh, 2, Bình Phước, 1, Đà Nẵng, 1, Thanh Hóa, 1, Vĩnh Phúc, 1, Hà Nội, 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó như thành phố Hồ Chí Minh giảm 987 ca, Đồng Nai giảm 130 ca. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bình Dương 461, An Giang 50, Tây Ninh 43. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 10.035 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 766.051 ca nhiễm, đứng thứ 44 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 154 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 7.783 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 761.527 ca, trong đó có 533.275 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay, có 16 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Kon Tum, Hải Dương. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: thành phố Hồ Chí Minh 375.794, Bình Dương 203.989, Đồng Nai 46.283, Long An 31.979, Tiền Giang 13.845. Về tình hình điều trị, trong ngày có 10.528 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 538.454 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.135 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.638, thở oxy dòng cao HFNC 661, thở máy không xâm lấn 104, thở máy xâm lấn 703, ECMO 29. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 174 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 122, Bình Dương 32, Tây Ninh 4, An Giang 4, Đồng Nai 4, Cần Thơ 3, Đồng Tháp 2, Tiền Giang 1, Bình Thuận 1, Đà Nẵng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 208 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.758 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,0%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 26 tháng 9 có 865.610 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 39.232.772 liều, trong đó tiêm một mũi là 30.946.214 liều, tiêm mũi 2 là 8.286.558 liều.